Xin chào các bạn. Sáng sớm tôi thấy ngoài trời trong xanh và nắng đang lên cao chiếu qua các nhánh cây, làm những giọt sương chưa tan còn đọng lại ở tán lá đang lấp lánh trông rất đẹp. Một cơn gió nhẹ khẽ thổi qua lại khiến tôi muốn làm một chú diều mini 1 mét thả chơi. Tôi lựa vài thanh tre rồi đem vót tất cả để ra được một số thanh đang có ở đây. Sau đó dùng một thanh dạng hình vuông với bề dày 6mm và chiều dài 6-7cm làm một thanh cái cho diều. Tiếp theo tôi sẽ lấy một thanh khác dạng hình vuông với bề dày 5mm cùng chiều dài 1m. Ta sẽ vẽ dấu lại ở ngay giữa chính tâm của thanh này, rồi từ dấu tâm ở thanh tôi sẽ đo qua hai bên 5cm và vót từ dấu vừa vẽ được ở một bên hướng ra ngoài, sao cho nửa bên của thanh được chuyển sang dạng tròn. Từ điểm bắt đầu vót được nhỏ tròn dần ra tới bên ngoài khoảng 1mm. Rồi qua nửa bên còn lại của thanh vót tương tự giống như nửa bên đã vót được trước đó, để ra được một thanh như vậy làm thanh cánh trên cho diều. Kế đến tôi lấy một thanh nữa dạng hình vuông với bề dày 3mm cùng chiều dài 1m. Ta cũng sẽ làm dấu lại ở chính giữa tâm của thanh, rồi từ dấu tâm này đo qua hai bên của thanh 5cm và vót từ dấu vừa vẽ được ở một nửa bên hướng ra ngoài cho đến khi nó chuyển sang dạng tròn. Từ điểm vót nhỏ tròn dần ra đến bên ngoài khoảng 1mm. Rồi qua nửa bên còn lại vót tương tự giống như nửa bên đã vót được trước đó và có một thanh như thế làm thanh cánh dưới cho diều. Kế tiếp tôi dùng một thanh tre dạng hình vuông với bề dày 2,5cm cùng chiều dài 64cm làm một thanh chịu lực cho phần đuôi, và để làm vòng đuôi tôi sẽ sử dụng hai thanh dạng tròn với đường kính 1mm cùng chiều dài 1m. Sau đó tôi xếp cho hai thanh này được bằng đều nhau, rồi đo từ một đầu ngoài vào trong 3cm, vẽ dấu lại và tiếp tục đo từ dấu vừa vẽ vào tiếp 52cm. Ta sẽ lấy một thanh và từ khoảng chính giữa của hai dấu vừa tạo xếp vào một vật tròn. Tôi chỉ bạn nên nắn mềm thật nhẹ tay ở khoảng giữa này để thanh dễ tạo thành hình như vậy, rồi xếp hai dấu có ở thanh vào bằng với nhau, dùng dây buộc lại ở đấy và đã có một vòng. Rồi lấy thanh kế tiếp làm tương tự giống như thế để ra được hai vòng với kích thước tương đương nhau làm vòng đuôi cho diều. Vậy là ta đã có đủ tất cả các thanh cần thiết cho con diều này. Bây giờ tôi sẽ để tất cả các thanh qua một bên rồi lấy thanh cái ra. Từ một đầu trên của thanh này ta sẽ đo xuống 5cm ở trên thanh, rồi lấy điểm giữa tâm của thanh cánh trên xếp nó vào dấu vừa tạo ở thanh cái thành một hình chữ thập có góc vuông như thế. Dùng dây ta buộc cố định tại vị trí này. Xong rồi đo từ điểm vừa buộc được xuống 30cm ở thanh cái. Tôi sẽ lấy điểm giữa tâm của thanh cánh thứ hai xếp vào dấu ở thanh cái, dùng dây buộc lại ở đó sao cho khoảng rộng của hai thanh được đều nhau và bề mặt ở đây cũng thẳng song song như thế, rồi mới nhỏ keo cố định ở mối buộc. Sau đó từ bên ngoài một đầu cánh tôi khép hai thanh vào nhau, dùng dây buộc chặt lại, và qua đầu ngoài nửa cánh bên ta cũng sẽ khép hai thanh vào nhau, buộc lại giống như bên trước. Rồi lật khung diều qua, tôi sẽ vẽ dấu lại ở ngay giữa bụng diều và dùng một sợi dây có chiều dài hơn cánh một đoạn. Ta sẽ buộc một đầu của sợi dây này vào phía bên ngoài của một đầu cánh, rồi đưa dây về tới dấu ở giữa bụng diều, vòng dây qua, tôi kéo dây vào để thành một hình như vậy. Thắt dây lại ở đây, ta sẽ đưa dây qua phía ngoài của nửa cánh bên, buộc tương tự giống như bên đã buộc được trước đó. Nếu khi buộc xong hình cánh còn chưa đều thì ta cũng có thể đo thành từng khoảng 9cm qua hai bên nửa cánh. Rồi buộc dây giằng qua tất cả các dấu đối xứng có ở hai bên của thanh, tạo thành một cánh diều trông cân đối như vậy. Giờ sẽ là phần nối đuôi cho diều. Tôi đo từ vị trí buộc thanh cánh dưới xuống 29cm ở thanh cái, rồi lấy điểm giữa tâm của thanh chịu lực đuôi xếp vào dấu vừa có ở thanh cái, dùng dây buộc lại ở đó. Ta cũng cần chắc chắn rằng khoảng rộng này phải được đều nhau và bề mặt bên đây cũng cần được thẳng với các thanh trước, rồi mới nhỏ keo cố định. Tiếp theo tôi đo từ điểm giữa tâm thanh này qua hai bên 15cm, đồng thời lấy điểm giao nhau của một vòng đuôi, ta xếp nó vào tới dấu ở một bên thanh chịu lực. Dùng dây tôi buộc cố định chúng lại như thế. Nếu hình vòng còn chưa được như ý muốn thì ta cũng có thể buộc thêm dây giằng qua để vòng được vừa với ý mà ta muốn. Tương tự như vậy, tôi sẽ qua đầu ở bên xếp vòng đuôi kế tiếp vào, dùng dây buộc lại giống như bên đã buộc được trước đó. Với hai đoạn dư ra phía trên vòng đuôi, tôi sẽ đo từ thanh cái qua hai bên thanh cánh dưới 23cm, rồi xếp hai đoạn này vào tới dấu vừa tạo được ở hai bên thanh cánh dưới.
sao cho nó tạo thành hình cong với cả hai bên như vậy, rồi mới dùng dây buộc lại ở hai điểm đã xếp. Và ở khoảng giữa yếm, tôi sẽ buộc thêm sợi dây khép chúng vào. Với những đoạn dư không cần thiết, tôi cũng sẽ cắt bỏ chúng đi. Như vậy, ta đã có được một khung diều đại trà trông cũng khá đẹp mắt. Bây giờ tôi sẽ dùng một miếng vải như bạn đang thấy ở đây. Ta sẽ lật khung diều qua rồi thoa đều lên toàn bộ bề mặt này một lớp keo. Sau đó xếp khung diều lên trên vải và cắt các mép xung quanh tại các vị trí giao nhau cùng những đoạn ngắn ở quanh chiều cong của khung như cách mà bạn đang thấy. Xong ta sẽ thoa một lớp keo nữa vào bề mặt bên này của thanh, rồi xếp mép vải vào trong và tiếp tục dán như thế cho đến khi xong toàn bộ để có được một con diều nhìn rất đẹp mắt trông như thế. Với phần nối dây cho diều, tôi sẽ đo từ thanh cái qua hai bên thanh cánh trên 5 cm và rồi thành lỗ tại hai vị trí đã vẽ dấu, rồi cắt một sợi dây có chiều dài 42 cm. Ta sẽ buộc vào hai lỗ vừa tạo để có một lèo ngang như vậy, rồi cắt thêm sợi dây có chiều dài 85 cm. Ta sẽ buộc thành vòng ở một đầu dây và xỏ qua vòng này qua dây lèo ngang ở trên, điều chỉnh dây được thẳng với thanh cái rồi mới thắt chặt lại. Đồng thời dùi thêm một lỗ tại vị trí như bạn đang thấy. Ta sẽ buộc đầu dây còn lại của dây lèo dọc vào điểm vừa dùi lỗ. Xong rồi cắt thêm một đoạn dây nữa có chiều dài khoảng 40 cm. Tôi cũng sẽ buộc thành vòng ở một đầu dây và xỏ nó qua giữa dây lèo dọc rồi mới thắt lại cho chặt. Với đầu dây còn lại của dây này tôi buộc vào một đoạn cây ngắn. Như vậy ta đã xong với phần nối dây lèo. Giờ thì gắn thêm chiếc mòng cho diều được cân đối phần đầu và đuôi, rồi đem đi thả xem sao. Ra tới ngoài đồng chúng tôi sẽ chuẩn bị để đưa con diều được bay lên. Tuy nhiên gió lại không đủ nên diều lại xoay vòng vòng. Có thể ta cần phải chờ cho đến khi gió đủ mạnh rồi mới bắt đầu thả lại. Diều đã lên ổn định nhưng lực kéo quá mạnh khiến dây trước không chịu được nên tôi cần thay dây mới. Bạn thấy đấy, con diều tỏ ra rất nghịch, nó không bay đứng yên giống như những con diều khác, nhưng lại cho một cảm giác thả rất vui, làm tôi cứ thích chơi mãi với nó như thế.